lên, cố lên, cố lên, cố lên. Hey, hey, hey. Được rồi, được rồi. Bom giỏi quá, được rồi. Cười mẹ coi, cười. Cười. Cố lên mama, qua rồi, bom qua rồi. Quá. Rồi, bom giỏi vậy ta ơi, giỏi vậy ta ơi, bom giỏi vậy ta ơi, có. Đến đến, đến đến, đến đến, đến đến. Mẹ ơi. Đây là bé Bom. Bom đang đọc sách. Chấm tròn ơi, mình đi đâu thế? Bom đang đọc rất chăm chú các bạn ơi. Bom thích đọc sách không con? Con có thích đọc sách không? Con thích đọc sách hơn hay là chơi bóng hơn? Mẹ lật trang khác cho Bom nha. Đây, trang tiếp theo. Bé chấm tròn liền lăn đi tìm mẹ. Bé chấm tròn này lạc mất mẹ rồi nè Bom. Bớt chấm tròn khóc hu hu, giống như Bom tìm mẹ khóc hu hu ơi. Bé chấm tròn lăn lông lốc, lăn lông lốc. Chấm tròn gặp 4 chấm tròn đen nhỏ hơn. Cùng. Xin chào mọi người, đây là bạn Bông. Hello. Hello. Bông sẽ có là hello everybody. My name Flower. That's you. Thanh niên mà trai tráng mà. Đây là một bạn thợ chính của Ban Nguyên đang thực hiện ca cho bạn tên là Cò mặc áo màu đỏ. Vài bữa Cò sẽ có kênh là Cò Vlog, nói về chuyện đi nằng mụn, review việc đi nằng mụn và xài những sản phẩm về mụn. Tụi mày tưởng nằng mụn không đau hả? Không, đau lắm, đau thở không đều luôn. Đây, cô gái ấy đang nằng mụn. Bóc lột sức dao động mọi người ạ. Bây giờ là mấy giờ mấy bạn? Bây giờ là 8 giờ 25 phút tối nhưng mà vẫn chưa được ăn cơm vì đang phải nằm mụn cho con. Còn phải nhớ ơn chị Bông. Con phải nhớ chị Hay Bông. là tối giờ con ngủ còn mơ thấy Bông. Nói chứ mạnh đó chị. tuần sau không đi nữa đâu, đừng bắt tôi đi nữa, con được gông ngực lên rồi. Xuống. Quái thiệt chứ. Cái này gọi là Tụi mình đang ủng hộ khách cố gắng vượt qua nỗi đau này. nhưng hơn là còn là con trai á thì Bông mới làm tới giờ này á nha. Phải. Một thanh niên mê gái cho hay, gọi lộn, thanh niên mê trai cho hay. Khách trai thì giờ mới làm, còn khách nữ thì thôi đi về đi, mai yêu chị hãy qua, giờ em mệt lắm rồi. Bò sữa bạn của Bom.